chào cả nhà, Văn Minh và Yến Trang đang có mặt ở tại Papil Resort ở Hà Giang lận. Nhưng mà trong suy nghĩ của Yến Trang á, Yến Trang coi ở trên mạng á, thì Hà Giang sẽ là đồi núi, là thiên nhiên nè. Thì ở đây cũng thiên nhiên nhưng mà nó sẽ hơi thô sơ, nhưng mà ở đây lại không thô sơ như Trang mọi nghĩ. sự đã được sắp đặt rất là tỉ mỉ để cho mình enjoy ha. Rất là sang trọng nữa. Đợt này mình khác biệt chút xíu là tại vì hai anh em đi tới đây rất là đói bụng, cho nên là open là nhào vô là mình ăn trưa luôn. Ok. Một cái bữa cơm ăn rất là truyền thống với đồ ăn và hương vị nó rất là đặc trưng của Hà Giang ha. Chẳng hạn như cái này là bò nướng ống tre nè, bà nướng với lại hạt dổi, với lại vịt là sốt mắc khén, là cái mắc khén là cái đặc biệt ở trên Hà Giang. Và còn có dessert có hoa quế với lại hồi, cũng là một trong những loại gia vị rất là đặc biệt ở Hà Giang. Món này em quên rồi, đây là khâu khâu nhục. Resort Papil này rất là mới các bạn ạ, vừa đi vào hoạt động vào tháng 7 năm 2020. Cho mình cũng là những vị khách mời vinh dự ha, được trải nghiệm đầu tiên. Lần đầu tiên mình đặt chân đến Hà Giang, thứ nhất là cái thời tiết nè, cái thứ hai là nhìn thấy thiên nhiên quá đẹp, mà mình lại còn được ở một cái chỗ đẹp như thế này thì không có gì ấn tượng bằng cái chuyến đi Hà Giang đầu tiên mà được anh Vinh rủ rê như thế này, thật quá hạnh phúc và sung sướng. Ở đây thì khi các bạn đến á, mình chỉ cần trả tiền phòng, tiền phòng sẽ include tất cả mọi thứ rồi, và mình có thể chọn bất kỳ một cái nơi nào trong resort để mình ngồi ăn. Và ngoài ra thì mỗi một căn villa mình sẽ có một người gọi là quản gia sẽ theo sát để mà chăm lo cho mình bất kỳ lúc nào mình muốn, bất kỳ dịch vụ nào trong cái khả năng mà họ có thể làm thì họ sẽ làm cho mình. Thì từ Hà Nội các bạn lên đây là mất tầm 6 tiếng ngồi xe nữa, và Resort Papil thì cách trung tâm Hà Giang là nửa tiếng đồng hồ, là mình 18 cây số, nhưng mà đường đi thì hơi quanh co. Nếu các bạn đi từ Hà Nội lên đây mà xe đưa đón của resort luôn thì là 4 triệu cho 2 người một chiều nha. Em thấy cái này đúng là cái gia vị nó rất là đặc biệt, ăn thấy nó mềm nhũn luôn. Nhưng mà không có cái kiểu, nhưng nó không phải là nó bị bở ra, mà nó rất là nó tan, nó kiểu tan trong miệng đó. Thịt kho nhưng mà mình thấy khác ở trong miền Nam mình. Đúng rồi. Ở đây là nó vừa phải chứ nó không có bị ngọt đậm quá. Mà miếng thịt quá thấm luôn. Đợt trước anh Vinh đi thì ăn cũng kiểu như lạ miệng, với lại cũng chưa có quen. Đợt này quay trở lại đây ăn ngon, không biết tại sao mà quá ngon miệng, quá vừa miệng với anh luôn. Ở trong khu resort này đều là người địa phương, và hương vị mà bếp nè nấu cho mình ăn cũng là những cái hương vị mà người địa phương nấu luôn, chứ không phải là bếp 5 sao ở những cái thành phố lớn đến đây làm. Khá hay. Bây giờ thì mình tranh thủ mình ăn, mình nạp năng lượng đi, xong đó hồi mình sẽ đi một vòng giới thiệu cho mọi người xem. Mọi người hãy nán lại và xem hết những cái tiết mục mới trong chuyến đi này của Vinh và Trang nha. Các bạn ơi, hiện giờ thì Vinh và Trang đang đi trên con đường thổ cẩm. Vinh thấy là mọi người cũng có thể nhìn thấy những cái màu sắc sặc sỡ, mặc dù hai anh em mặc đồ nổi lắm rồi nhưng mà đi trên đường này chắc hợp. Đây cũng là một cái dấu ấn và một cái nét văn hóa rất là đặc trưng mà chỉ có tại Papil thôi. Và để nói về con đường này thì Trang sẽ kể cho tất cả các bạn nghe về câu chuyện tại sao Papil lại có con đường thổ cẩm này. Như Trang được biết thì thanh niên ở trên đây rất là hay nhậu. Cho nên là cái việc cân bằng giữa cuộc sống hiện đại và sức khỏe nó không có được tốt lắm. Thế là Papil đã có một cái gọi là một cái chương trình để giúp đỡ cho các bạn thanh niên ở đây cân bằng lại sức khỏe và cuộc sống, và để hòa nhập với lại cái hiện đại. Ngoài những cái giờ học tập là làm việc thì các thanh niên có thể tới đây và vẽ con đường chính này xác, thỏa sức sáng tạo với nghệ thuật. Đúng rồi, bởi vì nghệ thuật sẽ giúp cho tất cả chúng ta nó có một cái sự sáng tạo rất là đặc biệt. Chính vì thế mà các bạn đã vẽ nên một cái con đường này, và như mọi người thấy thì rất là đẹp, nhiều màu sắc. Mất khoảng 3.600 công vẽ thì mới vẽ nên con đường này. Nhưng mà sau đó thì được đền bù rất là xứng đáng, bởi vì con đường này được Guinness Việt Nam công nhận là con đường thổ cẩm dài nhất Việt Nam, 1 cây số 7. Mà hình như để trùng tu thì cũng phải tốn công sức cho đến tận bây giờ. Tức là không phải là chỉ vẽ như thế này rồi là xong, mà chúng ta thấy là phải bảo trì. Đúng rồi, tại vì ở ngoài mưa, ngoài nắng như thế này thì không bảo trì thì không thể nào mà giữ được cái vẻ đẹp lâu hơn được. Nhưng mà các bạn tin Vinh đi, tới đây là mọi người đứng góc nào cũng đẹp hết, con đường này rất là đặc biệt. Quá đẹp và quá đặc biệt.
Thật sự là một cái nét riêng biệt tại Papil này. Khi mà vừa đặt chân đến ở cái cổng chào đầu tiên là ấn tượng liền. ấn tượng liền. Các bạn ơi, vào đây xem. Đây là tranh Layla, nàng Layla và chàng Quay. Câu chuyện tình lãng mạn của Ả Rập nha mọi người. Thì các bạn cũng thấy là mình đang đi xuống. Căn villa này được xây hoàn toàn nằm ở dưới lòng đất. Đặc biệt ghê. Mình chưa bao giờ đi đâu mà thấy một căn villa nằm dưới lòng đất luôn. Em cũng không hề biết luôn là mình có cái kiểu xây như thế này luôn á. Ừ. Những cái hộc tủ này á, nó có một cái ý nghĩa đặc biệt dành cho các cặp đôi, là nơi lưu giữ những cái kỷ vật dành cho những cặp đôi đến đây trong vòng 2 năm. Và nếu như ở đây mà mọi người muốn giữ lâu hơn 2 năm á, thì chúng ta buộc phải trả một tí xíu phí, đó là 1 triệu cho 1 năm. Còn nếu không thì mọi người có thể đến và lấy lại kỷ vật về. Và chẳng hạn đây demo nha, chứ thực sự là ở đây rất là bảo mật và mọi người sẽ tự giữ cái chìa khóa của mình. Đấy, chẳng hạn là một bức tranh. Em cũng mong muốn em có kỷ vật để đây ghê mà chưa là hiểu rồi đó. Sẵn nhân dịp chương trình này các bạn ơi, Yến Trang vẫn còn một mình nha. Như các bạn thấy chi tiết ở cái villa này á, còn tạo cho cái người ta bước vào sẽ cảm nhận được cái văn hóa nữa, chứ không phải là chúng ta đến đây để nghỉ dưỡng hay là chỉ để enjoy không, mà chúng ta còn được giao lưu văn hóa khi mà nhìn những cái chi tiết như thế này, đúng không anh? Ví dụ như mọi người xem cái này biết là đây là cái tranh ở trên đá đây, vẽ những em bé Hà Giang mặc đồ truyền thống ở đây, xong có hoa đào nữa. Hoa đào là tượng trưng cho mùa xuân đúng không anh? Rất là đẹp, tranh trên đá. Ok. Sao mình nãy giờ mình quay nhiều quá, bất ngờ này đến bất ngờ khác. Bất ngờ thiệt chứ bộ. Đây câu chuyện tình lãng mạn sẽ được kết thúc ở cái giường. Không phải kết thúc mà là bắt đầu từ cái giường lãng mạn ngay tại đây. Wow. Anh Vinh biết cái ý nghĩa của cái giường tròn rồi, tức là hai bên nó thiếu á, thành ra là phải nằm xích vô ở giữa. Ủa thiệt luôn đúng hả? Rồi. Thiệt thì cái chỗ ở giữa này em thấy là nó dài nhất, cái chân mình mới để được. Còn phía bên ngoài kia mình để lên cái chân lọt ra ngoài. Thiệt hả? Là tức không phải ôm nhau hả? Chắc vậy. Wow, đây có cái projector, chắc là chiếu phim rồi. Rồi. Cặp đôi nào mình tới đây là mình có rất là nhiều thời gian và cái không gian, tất cả mọi thứ, từ âm thanh mình nghe nhạc đúng không? Rồi cái rất là đẹp, rồi cả cái mùi hương vào đây. Mùi hương đúng rồi. Tất cả các giác quan của mình luôn. Có hầm rượu luôn. Có hầm rượu luôn. Rồi mình đi hầm rượu. Wow, thơm quá. Đó, anh nói rồi. Thơm. Ở trong đây có một mùi thơm khác nha. Lãng mạn quá. Rồi ở đây vừa ăn tối vừa uống rượu đúng luôn. Nhìn mê quá hả? Là nguyên một cái hầm rượu. Đó, tức là rất là nhiều các loại rượu ở đây. Nhưng mà em có cảm giác là khi mà đến nơi đây thì người ta kết nối với nhau nhiều hơn, tức là người ta sẽ bỏ bớt những cái câu chuyện xung quanh cuộc sống để mà ngồi đây nói chuyện với nhau. Cái không gian nè, rồi những cái dịch vụ á, nó sẽ làm cho người ta dễ bày tỏ những cái cảm xúc của mình trong cái thời điểm đó. Đây, cho nên đây sẽ là nơi tìm đến của các cặp đôi yêu nhau, mình nghĩ rất là lý tưởng. Và còn một cái nữa mà mình coi luôn cái nhà tắm đi, cho mọi người xem. Đúng đầy rồi. đủ. Nãy giờ em thắc mắc, ủa vậy thì mình sẽ giải quyết những cái vấn đề về cuộc sống cá nhân nó như thế nào? Trừu tượng. Trang cũng không có trừu tượng, anh nghĩ rõ lắm luôn. Trừu tượng mà. Đây là mình hay biết, rất là hay. Mình biết phòng này phòng gì luôn đó, nhưng mà hay. Cái ly cái chai. Ở đây là trời ơi, ly rượu. Sao mà nó hay siêu quá hả? to luôn. Wow, mình đúng là đi bất ngờ này bất ngờ khác. Wow, cái tường gạch này đẹp quá. Và cái đá này là đá lấy ngoài tự nhiên nha, ngay tại khu này luôn. Xong vào đây là mọi người lắp tận tay, rất là công phu. Công phu thật. Theo Trang thì cái giá 22 triệu
cho căn phòng này thì Trang thấy như thế nào? Em thấy là xứng đáng, khá là xứng đáng. Mà 22 triệu là mình được enjoy cái phòng mà mình còn được ăn rất là ngon nữa đúng không anh Vinh? Là bao gồm ăn luôn đúng không? Bao gồm trọn gói các hoạt động tất tật ở trong ngày. Mọi người sẽ không có trả thêm bất kỳ cái phí nào hết. Và cái điều quan trọng đó là Vinh thấy rất là hay, tại vì cái giá này là fix, tức là cái giá niêm yết mọi thời điểm tức ngày là thường, Tết cũng không, cũng như ngày lễ, và khách Việt Nam hoặc là khách nước ngoài thì mình đều trả một cái giá như vậy. Nói chung là anh Vinh rất là thích cái không gian ở đây. Và khi mà mình đi mình thấy cái cây cối rất là nhiều, đặc biệt là ở đây có hoa phù dung. Khi mà các bạn đến vào tháng 10 sẽ thấy hoa nở rộ. Mê ghê. Bây giờ dính cái bông đi. Sáng giờ là vòng vòng với nó rồi đúng không? Bây giờ thì mình sẽ vào cái căn phòng mà em được trải nghiệm, là em sẽ được ở đó. Rồi. Nhưng mà bây giờ sẽ giới thiệu với mọi người. Nói chung là nhà của Yến Trang đây. Nhà của Trang đó, đó là The Melo. Rồi, mình đến nơi rồi. Tới đây thì anh Vinh ấn tượng liền. Đó là một cái nhà cái kiểu nhân là người dân tộc. Và bức tường. Và cái nét mình thấy là rõ ràng là cái nét văn hóa truyền thống ở đây. Cái váy kiểu thổ cẩm nè. Các bạn có thể thấy cái bức tường này nó rất là đặc biệt, nó có vết nứt nè. Đây là một kiểu nhà của người Mông nhá. Nội cái tường không là em nghe nói là xây trong vòng 1 năm lận đó. Bề dày của cái tường này là 60 cm. Mùa đông á, thì rất là ấm. Mùa hè thì rất là mát. Rõ ràng mình vào trong này là anh Vinh thấy cái nét văn hóa truyền thống ở đây rất là đặc trưng của vùng phía Bắc này. So với cái căn hồi nãy thì cái trần bên này nó cao hơn, mình thì thấy đúng rồi. cái thoáng hơn. Nó làm cho mình tạo một cái cảm giác là mình đang ở trong một cái văn hóa nó rất là đặc biệt. Từ những cái chi tiết nè, anh Vinh thấy là mọi người đều muốn nhấn nhá những cái gì nó mang tính chất của người Mông rất là nhiều. Cái này hay nè, tại vì khi mà mình đứng đây đó, mình nhìn ra giống như là view một cái bức tranh vậy đó. Nhưng mà thật ra là bức tranh nó thật sự rất là đẹp luôn. Thế thì mọi người đã thấy phòng khách rồi, bây giờ mình sẽ ngủ ở đâu đây? Đây là một cái điều đặc biệt nha. Mình không có cửa mà là một cái ô nha mọi người, một cái ô để mọi người đi qua phòng ngủ, rồi mọi người phải chui qua. Đây, Trang sẽ dùng cái mông Trang đẩy qua. Đấy. Trang đi bằng mông trước, anh Vinh đi bằng cái gì ta? Mình chắc kiểu đầy quá. Đây là cái phòng ngủ. Khi mà em vừa mới chui vào em cảm giác nó rất là ấm cúng. Cái không gian nó làm cho mình, đúng là cái bức tường này nó làm cho mình vừa mát mà vừa ấm á anh. Em không biết diễn tả như thế nào, nhưng mà tại vì bây giờ mình đang mở cửa cho nên là có thể anh Vinh không cảm nhận, nhưng mà cái lúc mà em vừa vào là em cảm giác nó làm cho mình rất là dễ chịu, thư thái. Đúng rồi. Đó, mọi người thấy không? Ngủ ở đây thì bây giờ mình sinh hoạt cá nhân tiếp theo là giống như cái phòng hồi nãy Layla, mình sẽ khám phá cái nhà vệ sinh như thế nào đây. Mình lại phải chui qua một cái ô nữa mọi người thì mình mới có thể giải quyết được việc cá nhân. Nhưng mà Trang khuyên mọi người là cái này rất thật lòng nha, là nếu như mà muốn giải quyết việc cá nhân trọng đại á thì mọi người phải giải quyết trước khi mọi người đi ngủ thì sao? Tức là sắp thì không nên, nhưng mà phải kéo dài thời gian ra, chứ mà sắp mà chui qua đây xong rồi đi một đường nữa là nó rất là lâu. Là tại vì khi mọi người chui xuống đây nhá, là mình còn phải đi sâu cỡ 2 mét nữa nó lét. Độ sâu 2 mét, nhưng mà cái đường đi thì dài lắm á, chứ mà đi tới 2 mét là tới. Đúng rồi, đi chắc cũng phải 5-6 mét đó mới tới, nhưng mà độ sâu cho nhanh ta. Anh lăn xuống không? Anh lăn cho nhanh. Thôi mình đi vô đây nè. Hey, cardio. Giống cái kiểu bên căn Layla hả Trang hả? Đó. Sẽ đi xuống đường hầm. Đi xuống đường hầm, đúng rồi. Đó. Cho nên em nói là khi mọi người muốn giải quyết vấn đề trọng đại thì mọi người phải kéo dài thời gian ra, chứ không thôi gấp gáp quá thì không nên, không tốt. Cái này đẹp lý tưởng luôn. Cái phòng tắm và cái nhà vệ sinh thì nó riêng, nó cách xa cái chỗ ngủ của mình là cũng phải 20 thước á. Nhưng mà nó tạo cho mình cảm giác lạ lẫm, tại vì bình thường đúng là con người của chúng ta thì lúc nào cũng gần kề với lại nơi phải giải quyết chuyện trọng đại. Chuyện này nó xa xa, em thấy nó hơi lạ lẫm. Tức là bây giờ anh mới hiểu cái ý hồi nãy Trang nói là các bạn khi mà phải có sự chuẩn bị trước. Em nói em cũng không biết giải thích. Cấp bách là không kịp đúng không? Cấp bách là không kịp, đúng rồi. Ở đây nó có phòng xông hơi nữa nè, em rất là thích cái này nha.
Anh Vinh biết Trang thích căn phòng bí mật ở dưới đó, đúng không? Anh Vinh thì thích jacuzzi ngoài này. Em á thì em thích cái view ở đây nhất. Đây. Luôn. Ngồi đây mà ngắm hoàng hôn là đẹp nhất nhé. Giá phòng này là 12,5 triệu nha các bạn. Có 3 cái villa khác nhau mà không có villa nào giống villa nào hết. Thì tùy vào cái budget của từng người mà Vinh nghĩ là các bạn cũng sẽ chọn cũng theo cái sở thích của mỗi người nữa. Anh Vinh thì mong là Papil sẽ làm thêm nữa, tại vì Vinh thấy ở đây có rất là nhiều cái tiềm năng, cảnh thì quá đẹp rồi. Quá đẹp. Cho nên hy vọng tới sẽ có thêm villa số 4, villa số 5 gì đó để cho mọi người trải nghiệm thêm. Các bạn ơi, và bây giờ thì Vinh sẽ show cho mọi người xem gọi là nhà của Vinh đi ha. Ok. Là căn villa thứ 3 tên là Fluffy. Mọi người thấy sao chứ? Nãy giờ mình đi giống như là từ thế giới này qua thế giới khác. Có chứ. Mỗi một căn là một cái thiết kế khác nhau. Ở đây thì nó lại thêm một cái kiểu là nhìn nó vừa hiện đại mà nó vừa rất là có cái gì nó cổ. Đây là kiểu nhà sàn nha mọi người, nhưng mà được xây bằng gỗ, rồi tất cả giáp quanh phòng đều là bằng kiến hết. Riêng căn phòng này thì sẽ là nơi mà các bạn đón bình minh đẹp nhất ở trong resort. Wow. Cái góc mà Vinh thích nhất ở trong phòng là góc này. Dễ thương quá. Đó, nhìn ra siêu dễ thương luôn. Đó, nhìn ra vườn ha, vườn hoa, xong rồi phía xa là núi. Trần nhà cũng cao, cho nên là ở đây thì anh Vinh nghĩ sẽ hợp. Tức là dễ, cái phòng này phổ thông nhất đúng không? Tức là cảm bước vào là mình thấy dễ chịu. Nó cũng không có dễ quá, cái thiết kế nó không có quá ấn tượng mà nó cảm giác của nó dễ chịu. Giống như là mình đang ở nhà. Đúng rồi, chính xác. Nhưng mà căn này thì nó có giá như thế nào so với hai căn kia? Căn này thì làm mức giá ở trung bình tầm 15 triệu. Căn 12,5 triệu, 15 triệu và 22 triệu, đúng không? Quá đẹp luôn. Vừa ngủ rồi cũng vui chuối đâu. Quá đẹp. Cái ngồi chỗ nào trong nhà mình cũng có thể ngắm ra ngoài cái view cảnh ở ngoài. Và quan trọng cái view ở ngoài rất là đắt giá. Cái quan trọng là cái view nha. Mà nhìn như vậy á Trang, rất là riêng tư luôn. Thí dụ như mình thấy cái phòng tắm như thế này ha, cũng là kiến mở ra của ngoài vườn. Nhưng mà khi mà nãy Vinh đi check ở ngoài, Vinh đi phía ở ngoài nhìn vào thì không thấy ở đây, tại là có cây cối là che hết trơn rồi. Thành ra thiết kế nhìn như vậy nhưng mà thật sự rất là tinh tế, rất là riêng tư luôn. Đây đúng là ngôi nhà mơ ước của em nè. Vậy hả? Thiệt. Là Trang thích gỗ rồi kiến. Em thích, đúng rồi, với lại nhất là cái view có nhiều cây xanh là mình có cảm giác rất là dễ chịu. Ở đây cũng có phòng xông hơi đây. Wow, tuyệt. Ngoài này thì mình sẽ có một cái jacuzzi. Tắm tiên như anh Vinh thích nè. Nhưng mà anh Vinh thích cái view bên Trang thì có vẻ là nó nhìn có núi có mây rõ hơn, bên đây thì cây bao phủ nhiều hơn. Khu resort nằm ở cái núi tên là Papil luôn, cho nên là được đặt tên theo cái ngọn núi ở đây. Papil là từ địa phương nha mọi người. Nhưng mà các bạn biết sao không? Một cái điều nữa Vinh khám phá được cũng rất là hay. Đó là ngoài cái chuyện là resort là dành cho đối tượng là các cặp đôi, thì cũng còn một cái đối tượng nữa và resort muốn hướng đến, đó là dành cho những cái cá nhân và những cái người mà họ cần cái không gian riêng để làm việc hoặc là sáng tạo. Tức là đôi khi người ta cần đến một cái nơi nào đó mà có thể là thật sự yên tĩnh, xung quanh là không có bị ai làm phiền hết, một mình cũng được. Bởi vì những cái cốc ở trong hồng, những cái trang trí ở đây, những cái không gian tạo cho anh thấy là mình có nhiều cái nguồn cảm hứng mới, nhiều năng lượng mới. Cho nên là ngoài cái chuyện cặp đôi enjoy yêu nhau đến đây để tạo những cái kỷ niệm thì mình nghĩ cũng là một nơi để mà sáng tạo dành cho những cái cá nhân. Vinh đang soạn đồ để mà Vinh chuẩn bị hành trình ngày mai mình đi dã ngoại ở ngoài. Chiếc túi vật dụng cá nhân này Vinh chọn cũng đến từ thương hiệu Tumi luôn, vali Tumi, và túi này cũng Tumi. Cái to cái nhỏ lúc nào cũng đi cùng với Vinh hết. Vinh rất là thích cái chiếc túi này, vì sao? Bởi vì nó rất là to và bền. Chiếc này là xài 3-4 năm rồi, còn mới tinh luôn. Ở trong này 1, 2, 3, 4 ngăn. Một cái sản phẩm mà Vinh nghĩ rất là phù hợp và cần thiết đối với các bạn hay đi du lịch như Vinh. Đây, chai xịt khử mùi Nivea Men. Có rất là nhiều mùi nhưng mà Vinh thì Vinh thích cái mùi hương rừng Amazon hoặc tính than đen. Cái này 2 trong 1 luôn. Bởi vì Vinh là một cái người hay đi du lịch, mình vận động nhiều, chơi thể thao. Tính năng 2 trong 1 thì nó giúp cho mình khử mùi và các bạn cảm thấy thoải mái cả ngày. Và cái thứ hai nữa là mình có thể sử dụng thay cho nước hoa luôn, bởi vì nó rất là thơm. Trên này ghi 48 tiếng đồng hồ kéo dài luôn nha các bạn. Này thì mình cũng dễ tìm thôi, có bán ở khắp mọi nơi và giá thành cũng rẻ nữa.
Đợt này đi núi thì Vinh chọn đôi giày Adidas Pharrell Williams phiên bản đặc biệt. Cái này cũng không có dễ mua đâu nha. Vinh cũng phải đặt và chờ đợi thì mình mới có một cái đôi giày mà Vinh cảm thấy ưng ý, match với một cái áo khoác màu xanh. Dọn đồ hàng cất vô. Trời ơi, tôi đẹp lắm luôn, tôi sợ quá, tôi là mà tôi vẫn chơi. Wow, thiên nhiên hùng vĩ, Đẹp chưa? đẹp quá. Nơi đây là cách resort của mình 10 cây số nha các bạn. Mình recommend mọi người là từ resort mình nghỉ chơi xong rồi mình có thể thay đổi không khí đi ra đây ngắm thiên nhiên rất là đẹp. Mà hình như là cái thác này mùa này là mọi người nói là đã ít nước hơn. Có cái mùa nước á, thì cái thác này nó rất là nhiều nước và trông rất là hùng vĩ. Khu resort của mình là ở bên một cái ngọn đồi bên kia. Bây giờ là mình đang đi qua ngọn đồi bên này. Thì sau cái thác này thì mình đi vào trong nhà của người dân bản địa luôn. Ok. Đây bây giờ mình đã đến được vào trong bản rồi đây. Em thấy cái đoạn đường đi thế nào Trang? Wow, em wow, sợ nha. Ủa sợ? Sợ nha. Nhưng mà rất là wow. Và đây là lần đầu tiên em được đến gọi là một cái nơi mà đặc biệt như thế này. Mình vào bản á, lần đầu tiên luôn. Đây là khu núi Phi Dầu nha các bạn. Cách chỗ resort của mình là cũng xa đấy, em nãy giờ em thấy đi anh xa. nghĩ đi khoảng nửa tiếng. Nhưng mà ngày hôm nay thì mình sẽ thăm một ngôi nhà rất là đặc trưng của người đồng bào Dao. Như mọi người cũng biết người Dao là có số lượng người đông thứ nhì ở tại Hà Giang, đông nhất là người Mông. Đây là căn nhà. Chào anh chị. Vâng, chào. Xin chào ạ. Dạ vâng. Okay. Chào anh. Em thấy ở đây cái cách ở trong cái ngôi nhà được xây dựng rất là đặc biệt, thì không biết tại sao ở dưới mình để trống mà mình ở trên tầng 1 như vậy. Vâng, vì phong tục ở đây của người Dao xây dựng cái nhà ở dưới thì mình để cho mình để xe thu thóc về mình để ở dưới. Thu thóc, thu hoạch rồi các sản phẩm này nọ mình để ở dưới. Giống như anh Vinh thì đi vào thăm nhà kiểu này rồi. Anh Vinh biết cái cách mọi người sinh hoạt. Nhưng mà ở đây thì thấy 2 phòng ngủ, tức là có 2 gia đình. Đúng không? Vậy là anh trai hay là em trai? Mẹ bên kia. Bên đây là 2 người là cưới nhau bao lâu rồi? Cưới nhau được hơn 15 năm. Wow. 15 năm rồi. Nhìn trẻ quá vậy, 15 năm cưới nhau rồi. Tức là cưới từ rất trẻ. Cưới từ lúc 25 tuổi. 25 tuổi. Nhưng mà Trang thấy không, cái cách xây nhà vậy em vào ngồi em thấy rất là mát. Đúng rồi, nó thoáng tại vì có trần cao với lại mình ở trên cao chứ không phải mình. Nhà bếp của mình là cũng phía sau ở đây. Ngay lúc này thì mình đang đi là mùa cũng thu hoạch lúa đó. Kìa, Trang với anh qua bên này xem. Ở đây cái này thóc đây là mình đang làm phơi. Vâng, đang thu về xong mình phơi cho khô. Xong rồi mình sẽ đem đi bán rồi. Xong đem cất đi mình sử dụng. Cất để sử dụng. Thế mình chăn nuôi cũng là để tự làm tự ăn chứ không có phơi bán. Thỉnh thoảng bán. Các bạn đến đây chơi thì đó mình cũng có thể
ăn cơm tại đây cùng với gia đình của các anh chị đây. Anh Vinh đã bao giờ ăn với lại gia đình Anh chưa. trong bản chưa? Chưa. Em nghĩ là cái vị chắc sẽ khác đúng không anh? Nhưng mà anh nghĩ là em nên thử mặc đồ của người Dao ở đây, bởi vì tới đây thì mình sẽ được trải nghiệm cái đó. Ok. Em muốn thử không? Chắc là em khoác thử cái áo đi. Chưa gì đã thấy vui rồi đó. Hy vọng lớn nhanh chút xíu để nếu mà có dịp quay trở lại đây chắc là mình sẽ có một cảm xúc rất là đặc biệt. Chính xác là như vậy. Thôi bây giờ tạm biệt ngay tại đây nha, cây đào Quang Vinh. Trang ơi, 2 ngày hôm qua thì em cảm thấy như thế nào? Anh Vinh muốn nghe cảm nhận của Trang nè. Điều đầu tiên là em cảm thấy rất là thoải mái khi mà đến đây, đến Pa Phiêu và đến Hà Giang. Thực ra thì cái không gian á, thiên nhiên làm cho mình lúc nào cảm giác nó dễ chịu lắm. Bởi vì mình ở trong thành phố á, lúc nào cũng đối diện với là nhà nè, xe nè. Bây giờ mình đến với lại thiên nhiên thì đúng là nó cảm giác tuyệt vời, nó khác. Giống như là rất là nhiều. Trang trút bỏ được những cái suy nghĩ nặng nề công việc rồi các kiểu. Và mình lên đây thì mình cứ hòa với thiên nhiên đúng không? Dạ đúng rồi. Anh Vinh thì cảm thấy là những cái trải nghiệm ở đây nó rất đặc biệt, bởi vì những cái điều mà anh Vinh thấy không có ở đâu có hết. Ví dụ như ở đây mình có con đường thổ cẩm, hay là căn phòng ở dưới lòng đất. Rồi đặc biệt là về ẩm thực, anh Vinh thích cái món khô dục. Là mình phải học luôn làm món đó. Là thì thường anh Vinh nghĩ là mình đi chơi á, ngoài cái chuyện ngắm cảnh hưởng thụ ra, ẩm thực cũng quan trọng. Đúng rồi, cứ nghĩ xa xôi lên Hà Giang là không có đồ ăn ngon, nhưng mà không, tới đây là cực kỳ ngon và cực kỳ thích. Còn một cái điều mà em cảm nhận khác đó là cái không gian lãng mạn cho các cặp đôi khi mà đến Pa Phiêu này. Đúng là những cái căn phòng nó làm cho nếu như mà đi những cái cặp đôi trong say đắm trong tình yêu thì nơi nó rất tạo là ra những tình yêu lãng mạn. Cho nên là đây là một nơi rất là hợp lý cho những bạn yêu nhau. Nhưng mà có điều gì mà Trang cực kỳ nhớ và thích nhất, khó quên, ấn tượng khó quên? Ấn tượng nha, cái này gọi là ấn tượng nha, đúng kiểu ấn tượng luôn. Cái phòng Melo của em ở á, là khi mà mình đi ra đi vào mình đã có cái thói quen là mình phải bước ra bước vào, còn cái này mình phải chui á. Rồi. Lúc đầu cảm thấy nó lạ lùng lạ lẫm, xong càng ở nhiều ngày á thì mình cảm thấy nó rất là thú vị. Và anh Vinh tin chắc là Hà Giang sẽ là một cái điểm đến mà tất cả mọi người yêu du lịch, hai anh em mình cũng mê du lịch thì đến đây gặp thấy enjoy rồi. Và các bạn hãy đến đây và trải nghiệm tự thân các bạn thì chắc chắn sẽ còn tuyệt vời hơn nữa. Nếu các bạn yêu thích chương trình thì là nhớ subscribe kênh Quang Vinh Official và kênh YouTube của Yến Trang nữa. Đó là Yến Trang Yến Nhi Official. Và các bạn hãy ủng hộ cho anh Quang Vinh, kênh YouTube của anh Quang Vinh cũng như là kênh YouTube của tất cả các khách mời để chúng ta có dịp trải nghiệm cũng như là chia sẻ những cái niềm yêu thích về du lịch. Anh Vinh muốn gửi lời cảm ơn đến Trang thật là nồng nhiệt luôn, bởi vì anh Vinh biết Trang mặc dù là con gái mà không có bánh bèo chút nào hết, đi đường xa hay là các hoạt động zip line rồi Trang rất là năng nổ và tham gia rất là nhiều. Nói chung là năng lượng của Trang rất là tốt. Anh Vinh đi cảm thấy chuyến này rất là vui. Cảm ơn Trang. Em cũng cảm ơn anh Vinh đã cho em những trải nghiệm rất là tuyệt vời như thế này, không phải là lúc nào cũng có dịp như vậy. Bây giờ tạm thời thời gian thì mình không có thể trải dài quá dài nữa, bởi vì hoạt động thì còn rất là nhiều. Thời lượng đến đây thì mình tạm kết thúc ở đây, mà kết thúc ngắn trước đi, nhưng mà mình còn những cái hành trình tiếp theo, các bạn nhớ đón xem ở tập sau nha. Chào tạm biệt, bye bye.